Hi, xin chào các bạn đã trở lại với kênh Dũng Thích Va. Thì hôm nay mình trên tay một cái sản phẩm mới đây. Sản phẩm kính thông minh tên là Rokit. Thì đối với mình đây là chiếc kính xịn nhất, nhiều tính năng nhất mà mình từng được trải nghiệm tới nay. Thì dành cho các bạn chưa biết á, Rokit là một hãng sản xuất kính thông minh bên Trung Quốc. Họ đã có nhiều sản phẩm nổi tiếng rồi, giống như Rokit Max nè, Rokit Station. Thì hai dòng đó đó là nó cạnh tranh trực tiếp với dòng kính X-Real, dòng kính mà đeo vô nó hiển thị màn hình to đùng trước mặt á để xem phim chơi game rất là đã. Thì hôm nay họ sản xuất thêm dòng kính thông minh mới để cạnh tranh trực tiếp với dòng kính Ray-Ban Meta của Facebook á. Thì ok, hôm nay mình sẽ mở hộp nó ra xem nó có gì và có những tính năng gì mà mình nói nó nhiều tính năng và xịn nhất cho tới thời điểm hiện tại nha. Ok, bắt đầu thôi nào. Là chiếc kính sau khi mình đeo em nó lên nè, đó. Thì các bạn nhìn nó trông qua cũng giống như những chiếc kính thông minh khác thôi, nó có camera, có trồng kính rồi có AI rồi vậy đó. Nhưng mà đặc biệt chiếc kính này nó có cái màn hình phía trước được trang bị 2 tấm micro LED đây nè, thì nó sẽ chiếu màn hình phía trước. Màn hình nó là chỉ hiển thị màu đơn sắc, hiển thị chữ phía trước mặt thôi, nhưng mà có cái màn hình nó rất là tiện lợi. Và cái điểm đó là cái điểm ăn tiền thay đổi cuộc chơi của nó đó. Cái cảm giác đầu tiên mà mình đeo kính này lên á, mình thấy nó rất là đẹp, nhẹ, đeo thoải mái lắm, không hề gây khó chịu gì á. Thì với cái trọng lượng của chiếc kính này là 49 gram nè, nó tương đương với chiếc Ray-Ban Meta 2, nhưng mà được thiết kế nhiều tính năng hơn nè, kèm theo 2 cái màn hình micro LED nữa mà không làm cho cái tròng kính nó dày hơn bất kỳ xíu nào á. Ok, để giờ mình nói sơ qua các dòng kính hiện tại có trên thị trường nha. Thì trên thị trường hiện tại có 2 loại chính. Đó là cái loại đầu tiên là loại họ trang bị camera kết hợp với AI. Tất cả các giao tiếp của các bạn đều thông qua lời nói, và nó sẽ nhận diện lời nói, nó nghe xong nó phản hồi về các bạn qua cái phần âm thanh của loa hai bên gọng kính nè. Đó. Thì cái loại đó là cái loại phổ biến trên thị trường, giống như Ray-Ban Meta, Xiaomi và các startup khác thì đang tập trung với vấn đề đó. Còn cái loại thứ hai á thì nó có màn hình, nó có AI nhưng mà không có camera. Thì loại đó là dòng kính Even Reality G1. Cái kính đó cũng mắc lắm nha, chứ không rẻ. Và còn một loại thứ ba nữa là có màn hình, có camera, có AI rồi luôn. Nhưng mà cái việc họ xử lý cái phần cứng á, họ xử lý chưa tốt nên cái gọng kính này nè, nó to đùng luôn, nó to như thế này nè. Thì đó là dòng kính Raynel X2. Thì nó rất là cồng kềnh và bất tiện khi đem ra ngoài lắm, đeo không có thẩm mỹ. Thì trở lại chiếc kính Rokit này nè, thì nó vừa có màn hình, có camera, có AI, tích hợp rất nhiều tính năng, nhưng mà thiết kế vẫn nhỏ gọn đẹp. Thì như nãy mình có nói là chiếc kính này nó có màn hình và nó kết hợp với AI, và AI của chiếc kính này là sử dụng AI của ChatGPT. Thì hai cái nó kết hợp với nhau á, khi các bạn đi ngoài đường dịch thuật ngữ rất là tiện, và hỏi gì á nó sẽ show trước màn hình mình, nó show trực quan và mình nhìn rất là dễ hiểu, dễ tiếp cận hơn là việc mình nghe qua lỗ tai. Để mình show cho các bạn xem nha, bên trong kính nó hiển thị như thế nào đó. Đó, nó hiển thị như thế này nè. Ở đây là mình dùng cái camera điện thoại mình quay trực tiếp vô kính thì mình thấy chữ nó nhòe xanh như nè, nhưng mà khi mình nhìn trực tiếp bằng mắt á, là nó không có cái đó, màn hình nó không có giật gì á, nhìn rất là rõ nét, rất là sáng. Và còn một cái tính năng khác nữa mà chiếc kính này mình cực kỳ thích, đó là tính năng nhắc chữ. Nó hiển thị một danh sách chữ, những gì bạn soạn trong note á, bạn gửi vô đây thì chiếc kính nó sẽ hiện ra. Khi các bạn thuyết trình như hoặc như đang quay phim như nè, mình quên đoạn nào á thì chữ nó hiển thị trước mắt mình, mà mình nhìn vào đó cái mình nói, mình thuyết trình tiếp, mà cái người nhìn đối diện mình không hề biết mình đang nhìn chữ. Nó dùng tính năng này dùng cho thuyết trình này, nhắc chữ nè, nhắc kịch bản nè, nhiều thứ hay lắm. Và đặc biệt nữa là chiếc kính này nó hiển thị lời bài hát, hiển thị giống như karaoke gì đó. Khi các bạn bật bạn nghe nhạc á, nếu bài hát đó có lời bài hát đó, nó sẽ hiển thị như thế này đó. Và còn một tính năng khác nữa là tính năng navigation. Nó sẽ có một cái màn hình nhỏ này nè, khi các bạn rẽ trái rẽ phải gì nó sẽ chỉ đường cho các bạn. Cái tính năng này nè, vì cái lý do an toàn nên nó chỉ cho phép đi bộ và chạy xe đạp thôi nha. Ok, bây giờ mình sẽ nói tiếp về phần camera của chiếc kính này. Thì nó giống như những chiếc kính thông minh khác đó, nó là được trang bị cái camera 12 megapixel, có thể chụp hình góc rộng. Kính của này chụp hình cũng rất đẹp nha, chụp hình quay phim rất đẹp. Còn bên đây nó chỉ có đèn cảm biến thôi, nhưng mà phần đèn cảm biến nó thiết kế liền mạch lắm, thiết kế trơn. Các bạn nhìn sơ qua là không biết bên đây có cái phần cảm biến đâu. Nó không giống như Ray-Ban Meta. Ray-Ban Meta thiết kế phần bên đây nè, nó giống như một cái camera vậy á. Còn bên đây nó chỉ thiết kế như vậy nè. Vì chiếc kính này là dòng kính của Trung Quốc nên nó được quay phim tối đa lên tới 10 phút lần. Nó giống như Xiaomi vậy á. Thời gian quay phim tối đa của nó là 10 phút, tức là mỗi lần các bạn bấm nút quay 10 phút sau các bạn mới bấm lại lần nữa.
Còn đối với chiếc kính Ray-Ban Meta là nó chỉ cho 3 phút thôi. Nhưng mà đặc biệt cái kính này nè, có điều mình thích đó, là nó cho tùy chỉnh cái tỷ lệ khung hình. Nó không giống như Ray-Ban Meta hoặc Xiaomi. Ray-Ban Meta thì cố định cái tỷ lệ khung hình là 3:4, còn Xiaomi là cố định tỷ lệ khung hình 4:3. Là ví dụ như các bạn có thể chọn tỷ lệ khung hình 3:4 nè, chọn tỷ lệ khung hình 9:16 nè, và tỷ lệ khung hình 4:3, khung hình ngang luôn. Có thể chọn tỷ lệ khung hình nào cũng được á. Nhưng mà kính này nó có thêm cái watermark nè. Mỗi lần chụp hình quay phim nó sẽ tự động thêm cái watermark của mình không có gỡ ra được. Họ không biết những cái phiên bản nâng cấp tiếp theo thì mình có thể bỏ cái watermark đó được hay không. Còn những dòng kính khác này nó không có watermark. Thì ok, đây là những video mình quay trực tiếp từ chiếc kính này nè. Mình quay ban ngày nè, mình quay ban đêm nè, quay đầy đủ ánh sáng, thiếu sáng. Rồi mình thử đi bộ chạy để test chống rung. Thì các bạn có thể xem qua tham khảo nha. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về phần lo mid và âm thanh. Thì cái chiếc kính này là cho chất lượng âm thanh lo mid cũng rất là ổn. Khi các bạn đi bộ nè, nghe gọi, đi bộ trong môi trường chạy xe máy ồn ào gì đó, phần âm thanh nghe to rõ nha. Nó có chọn cái phần âm thanh bên trong cái app á, nó chọn chế độ rhythm nè, loud nè, podcast. Thì khi bạn chọn ngoài đường, bạn chọn chế độ loud á, lúc đầu mình không biết á, mình chọn cái chế độ rhythm á, thì chạy ngoài đường á, nó cho cái chất lượng âm thanh nhỏ, nghe nhạc rồi gọi điện thoại, người ta gọi điện thoại tới nghe không có rõ lời. Về phần mid á, khi mình thử chạy ngoài đường á, mình ra lệnh là kêu HeroKit, cái cảm giác cái mic nó không có nhạy bằng Ray-Ban Meta hoặc Xiaomi. Ví dụ Xiaomi hoặc mình kêu hay Tiểu Ái, còn Ray-Ban Meta thì hay Meta là nó sẽ nhận liền. Còn chiếc HeroKit này mình kêu HeroKit đôi khi nó sẽ không nhận, kêu khoảng 10 lần thì có 1-2 lần nó sẽ không nhận. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về các tính năng thông minh và AI. Thì chiếc kính này cũng giống như chiếc kính Ray-Ban Meta hoặc những loại cái dòng kính thông minh khác, mà có thể dùng cái camera này nè, có thể nhìn cái môi trường xung quanh và thấu hiểu những gì bạn nói, bạn tương tác với nó thì nó đều phản hồi lại các bạn. Nhưng mà đặc biệt chiếc kính này nó có màn hình, nó phản hồi trực quan hơn, phản hồi tốt hơn so với những chiếc kính khác, giúp bạn dễ hiểu hơn. Tiếp theo mình sẽ nói về phần dịch thuật ngôn ngữ theo thời gian thực. Thì chiếc kính này nó hỗ trợ dịch thuật ngôn ngữ lên tới 89 ngôn ngữ luôn. Một cái danh sách dài thòn lòn như nè, hỗ trợ rất nhiều ngôn ngữ. Nó hơn hẳn Ray-Ban Meta, là Ray-Ban Meta chỉ có 4 ngôn ngữ thôi, còn Xiaomi thì chỉ có 10 ngôn ngữ thôi. Chiếc kính này hỗ trợ tới 89 ngôn ngữ luôn. Các bạn tha hồ chọn ngôn ngữ dịch, và các bạn có thể ra lệnh kêu nó trả lời bằng tiếng Việt nữa. HeroKit, can you speak a long sentence Vietnamese? Tất nhiên, tôi có thể nói một câu đại bằng tiếng Việt. Trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta thường gặp phải nhiều thử thách khác nhau. Nếu nó biết kiên trì, học hỏi từ những sai lầm và luôn giữ thái độ tích cực, thì chắc chắn chúng ta sẽ vượt qua mọi khó khăn để đạt được thành công và hạnh phúc mà mình mong muốn. Đó thì các bạn nghe thử qua giọng tiếng Việt nó nói á, kiểu như người nước ngoài nói hả, nhưng mà nó đó giọng nó không tự nhiên lắm. Ok, tiếp theo thì mình sẽ nói về phần tính năng pin và sạc. Thì nói về pin á, là nhà sản xuất công bố cái thời lượng pin của sử dụng chiếc kính này là lên 6-7 tiếng. Nhưng mà mình test thực tế á, mình sử dụng hỗn hợp, mình sử dụng nhiều tính năng pha trộn, vừa chụp hình vừa quay phim vừa Ray AI và sử dụng liên tục, thì thời gian sử dụng thực tế chỉ 4 tiếng 4-5 tiếng thôi. Phút cuối là nó tụt pin nhanh lắm. Nhưng bù lại là chiếc kính này sạc rất là nhanh, nó sạc là cũng chưa đầy 30 phút là đầy 100% rồi. Ok, nói về phần sạc á, là khi mua chiếc kính là nó sẽ cho kèm cọng dây. Thì cọng dây này là cái đầu sạc độc quyền của chiếc kính này. Một cái đầu vào á, là cái đầu cổng Type-C, còn đầu ra là cổng 3 chấu. Thì khi đưa vào cuối cái cổng kính này nè, nó có phần 500, thì đưa vào nó sẽ tự động hít vào, và sau đó các bạn dùng cổng Type-C này cắm đâu sạc đâu cũng được. Nhưng mà cái điều mình không thích đó là cái sợi dây này nè, khi mình cầm nó nhỏ lắm, nhiều khi mình bỏ xui nó rớt mất hoặc nó lọt đâu là tìm vào không thấy, thì coi như cái kính này không có sạc được. Tại vì nó sử dụng cổng sạc là có độc quyền mà, nó không có phải cổng sạc Type-C phổ biến. Thì đó là điều mình không thích từ chiếc kính này. Còn khi các bạn mua á, cái hộp nó tặng kèm theo á, cái hộp này nó không có tính năng sạc nha, hộp chỉ là hộp thời trang thôi, rất là nhẹ, rất là mỏng manh. Nếu các bạn muốn mua cái hộp sạc xịn sò hơn á, nó có tính năng sạc con cổng Type-C luôn, đẹp hơn chiếc Ray-Ban Meta nữa, thì phải bỏ tiền thêm để mua. Cái hộp sạc nó là có giá 99 đô, đang bán trên Kickstarter á. Ok, tổng kết lại á, là chiếc kính này là một cái chiếc kính thông minh mình cực kỳ thích. Và tại vì nó có màn hình, có AI, có camera, có đầy đủ tính năng hết, và nhiều tính năng hỗ trợ khác nữa. Mà thiết kế rất nhỏ gọn, đẹp, đeo rất là thoải mái. Và nó là chiếc kính thông minh tiệm cận với cái thế hệ AR. Thì những chiếc kính AR tương lai mình sẽ có thể tương tác bằng tay luôn. Hiện tại thì những chiếc kính thông minh hiện tại chưa có làm được, nó chỉ vuốt tác động trên đây thôi. Thì hiện tại cái sản phẩm kính HeroKit này nè, nó đang được bán trên Kickstarter với giá khởi điểm là 499 đô, nhưng mà giá dự kiến cuối cùng mình dự tính là khoảng 600 đô, gần 600 đô. Và những người đặt hàng đầu tiên á, sẽ được giảm giá 20 đô và tặng thêm nhiều phụ kiện nữa, nhưng gọng kính cận nè,
rồi cái hộp sạc như nãy mình nói nè. Ok, trên đây là toàn bộ thông tin về chiếc kính Rokit mà mình trải nghiệm. Sau khi mình trải nghiệm xong mình chia sẻ với các bạn những thông tin trên. Thì nếu các bạn thích video này cho mình xin một like, một share và nhớ nhấn nút đăng ký để theo dõi những video mới nhất của mình nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Bye bye.